Hello cả nhà yêu, mình là Michelle. Cảm ơn các bạn đã ghé qua kênh YouTube của mình Happy Life with M&C. Mình tạo ra kênh YouTube này nhằm kết nối với các bạn trên khắp toàn thế giới, bất cứ đất nước nào có người Việt hiểu tiếng Việt hoặc tiếng Mỹ. Các bạn không nghe được tiếng Việt thì có thể mở caption lên bằng tiếng Mỹ thì hiểu được Michelle nói về cái gì. Chủ yếu cái kênh này của Michelle là muốn kết nối với các bạn toàn cầu trên thế giới để học hỏi lẫn nhau từ những kinh nghiệm của cuộc sống. Cái kênh của Michelle nhằm nói về làm đẹp, beauty cho woman hay là men, về hairstyle, makeup, nail, eyelash extension, vân vân và vân vân. Nói chung là cũng bao gồm rất là nhiều chủ đề về cuộc sống, giống như là du lịch hay là nấu ăn, nấu những món ăn thuần chay, hay là đến những cái nhà hàng ngon mà Michelle thấy là rất là good để mà chia sẻ với mọi người, và mọi người cũng vậy. Mình học hỏi lẫn nhau để làm cho cuộc sống được thêm thú vị. Và nói chung là không có ai là hoàn hảo hết, và bản thân Michelle cũng mỗi ngày phải học cho đến lúc mà mình không còn ở trên đời nữa, mình vẫn phải học để mà mỗi ngày mình nâng cấp cuộc sống mình lên, để cuộc sống mình được vui hơn, thú vị hơn và ở một cái tầng cao hơn. Thì nói chung mình ở cái tầng nào thì mình sẽ thu hút được những bạn ở tầng đó, và mỗi ngày mình phải tiến bộ hơn là mình lùi lại. Cho nên đó là Michelle muốn kết nối với các bạn để mình học hỏi với nhau, để mình cùng thăng tiến với nhau. Đó là lý do mà cái kênh này Michelle đắn đo cũng một thời gian khá là dài, và cuối cùng cũng nhờ một vài những cái người đi trước, đó là những cái người đồng nghiệp hay là những quý minh sư, những quý thầy, những quý cô đã là những cái người từng làm YouTube có kinh nghiệm, người ta chỉ cho mình. Và bản thân Michelle thì phải tự mình làm, chứ không phải là ai cũng có thể giúp mình hoài được. Cho nên đó là lý do mà Michelle đã tạo ra cái kênh này. Hy vọng các bạn luôn đồng hành cùng với Michelle, cùng học hỏi với nhau. Nếu như có gì sai sót thì xin các bạn bỏ qua, vì đây là lần đầu tiên Michelle tự mở cái kênh YouTube, cho nên nó sẽ không có được giống như là những cái ca sĩ hay là những cái người mà làm về YouTube chuyên nghiệp, cho nên là sẽ có những cái sai sót. Thì nếu như các bạn thấy chỗ nào cần chỉnh sửa, hay là chỗ nào cần phải thêm, hay là cần học hỏi thêm thì góp ý cùng Michelle. Michelle rất là cảm ơn rất là nhiều, và hy vọng là trong tương lai Michelle sẽ ra được những cái video hay hơn, lợi ích hơn, và giúp được cho nhiều người hơn, và bản thân cũng học hỏi được từ đó những cái kinh nghiệm cho đời sống của mình, và mọi người được tốt hơn, tiến bộ hơn. Mình cảm ơn các bạn. Hai cả nhà yêu, một trong những đề tài mà Happy Life with M&C muốn chia sẻ với mọi người là Michelle rất là thích trồng cây, trồng rau. Cho nên Michelle có một cái khu vườn nho nhỏ bé xíu ở Mỹ, ở tiểu bang Texas, thành phố Dallas Fort Worth. Nơi mà Michelle đang sinh sống, tuy là ở Mỹ nhưng mà rất là vẫn nhớ quê hương, nhớ Việt Nam. Đó là cái nơi mà mình được sinh ra và lớn lên. Tuy là không có lâu lắm nhưng mà cũng là một cái khoảng tuổi thơ mà khó quên đối với những người con Việt. Đó là lý do mà Michelle luôn nhớ nhà, nhớ quê hương. Mặc dù người thân ở Mỹ rất là nhiều, nhưng cũng còn một số ở lại Việt Nam. Cho nên khi mà Michelle trồng lên cái khu vườn bé xíu xíu này thì để mỗi khi nhớ nhà, nhớ quê hương thì ra đây ngồi nhìn những cái cây trưởng thành hàng ngày, mà cảm thấy là mình cũng được an ủi một chút xíu, cũng được ấm lòng khi mà không có những cái cảnh vật quen thuộc mà mình đã từng được lớn lên. Cho nên những cái này cũng có thể thay thế được những cái cảnh vật mà khiến Michelle đỡ phải nhớ quê hương. Cho nên đó là lý do mà Michelle muốn show với mọi người thành tích của mình. Tuy nó không có được
giống như là mọi người thành công về trồng cây như người ta. Mình chỉ trồng vui thôi chứ không có chủ yếu là trồng để mà bán hay là để mà làm cái loại mà giống như là trưng bày cho thật là đẹp. Michelle không có cái được cái kinh nghiệm về cái trồng cây tuyệt đẹp đó, mà cũng có cái green thumb, cũng có cái bàn tay khiến cái cây nào trồng nó cũng đều sống hết. Đó là một cái may mắn, một cái phước của mình, cho nên mình thấy chúng trưởng thành mỗi ngày là cái niềm vui rất là hạnh phúc đối với Michelle. Cho nên bây giờ Michelle sẽ dẫn các bạn đi vòng vòng coi cái khu vườn bé xíu của mình nha. Đây là cái cây đu đủ. Michelle trồng cái cây này cũng được 2 năm. Michelle mua cái cây này từ Houston. Khi Michelle mang nó về thì nó khoảng tới đây thôi. Bây giờ 2 năm thì cái cây này nó cũng lên được cái độ cao cũng bằng như mình là 5,5 thì cái cây này chắc nó cũng cao hơn, chắc khoảng 5,7, 5,8 gì đó. Còn kế tiếp là cái cây này là cái cây cây hạnh, cây tắc mà người Mỹ họ gọi là kumquat. Nó nở rất là nhiều trái. Mẹ của Michelle thấy trái nhiều quá, mẹ mới sợ là nó rớt rụng hết uổng, cho nên mẹ cũng đem vô nhà rồi làm nước uống, rồi làm nói chung làm chanh, làm nước giống như dạng chanh muối vậy, mà là tắc muối tắc muối, rồi hay là làm bằng honey để mà mình giữ được lâu hơn. Honey giống như mà dạng honey syrup vậy đó. Rồi đây là cái cây sả Michelle trồng ha. Cây sả này thì trồng cũng không có lâu lắm, cũng khoảng chừng tháng thôi thì nó lại lên kêu bằng rất là cao. Cũng phải đến lúc phải trim nó cho nó ngắn xuống. Thì nói chung là mùa hè thì sả không có bị chết, sả nó cũng nhảy nhiều lắm, nó không có chết mà lại là sinh trưởng rất là lẹ. Còn cái cây này là cái cây Việt Nam mình kêu là cây lá quế để ăn phở. Mà nói chung là Michelle thì trồng để vui thôi chứ cũng không có ăn nhiều, tại vì Michelle ăn chay là nhiều, mà nhiều khi những cái món chay của Michelle thì cái lá quế này thì cũng ít có sử dụng lắm. Khi nào ăn phở chay hay là có những cái gỏi rồi thì Michelle mới bỏ vô. Còn kế bên đây là cái cây này là cái cây để Michelle đi qua bên đây cho dễ thấy ha. Cây này là cái cây rau răm. Rau răm thì thường người ta ăn với hột vịt lộn, nhưng mà Michelle thì không ăn hột vịt lộn, cho nên là Michelle trồng là để trộn gỏi hay là thích ngửi cái mùi của nó thôi. Không biết làm sao mà rất là thích cái mùi của rau răm. Mà rau răm cũng dễ trồng lắm, mình trồng trong nước cũng được. Và qua đây thì đây là cái cây lưỡi hổ. Michelle đang thí nghiệm và cũng đã thành công là Michelle đã bỏ nó vào trong nước và trồng nó bằng nước chứ không trồng bằng đất, và nó đã sống được. Hay vừa rồi Michelle chia sẻ với các quý bạn cô chú anh chị là những cái cây mà Michelle đã trồng trong một cái thời gian cũng không có phải là dài lắm mà cũng không có phải là ngắn lắm, mà nó đã sinh trưởng được như vậy, cho nên cái thành quả cũng khá là vui. Nhưng mà nói chung là ai làm được cái gì đó mà bản thân mình thấy là mang lại niềm vui cho mình thì đó là một cái thành công, cũng không có phải là đáng quá tự hào như những cái người mà người ta làm ra thật là nhiều tiền. Còn đối với Michelle là cái này là giống như là một cái thành công thư giãn trong cái đời sống của mình, một cái đời sống mà giản dị thôi, nhưng mà nó lại mang rất là nhiều cái màu sắc, nhiệm màu sắc tươi đẹp cho cái cuộc sống của mình, nó thêm thú vị. Cuộc sống ở Mỹ này nó khác với ở Việt Nam là mình không phải muốn bước ra đường mình gặp được người ta mình có thể trò chuyện được, hay là mình đi ngoài đường mình thấy những cái hàng cây xanh tươi được. Michelle không được may mắn ở Cali hay là ở những cái tiểu bang Florida, họ có những cái thời tiết khí hậu dễ trồng cây, cho nên những cái cây ăn quả, những cái cây xanh đồ rất là đẹp. Còn ở đây là trời nóng quá chừng luôn,
cho nên là cây khó sống lắm. Một ngày á, phải tưới 2 lần. Nhiều khi á, Michelle có thời gian thì Michelle sẽ tưới, còn không có thời gian thì mẹ sẽ giúp Michelle tưới buổi sáng và buổi chiều để cho cây nó sống. Rồi khi mà Michelle rảnh đó là Michelle sẽ dùng những cái kéo hay là phân bón đồ á, Michelle sẽ tỉa những cái lá này kia rồi bón phân cho nó để cho nó tiếp tục sinh trưởng nữa, để cho mình có một cái khu vườn bé nhỏ xinh xinh mà khi nhớ nhà hay là những khi cần những cái rau để mà nấu những cái món ăn chay, những cái món đơn giản mình có sẵn, mình không cần phải đi ra chợ, mà trong khi đó là cái cách mình trồng á, mình không có bỏ những cái phân hóa học độc hại, mình ăn thì nó rất là khỏe và healthy cho bản thân. Cho nên mình cũng khuyên các bạn á, là nếu được á, thì các bạn cũng nên trồng những cái cây bé bé xinh xinh như vậy, để khi các bạn nấu ăn á, nó vừa tiện mà nó lại vừa healthy cho mình nữa. Nói chung là đó là những cái kinh nghiệm và những cái niềm vui nho nhỏ Michelle muốn chia sẻ với các bạn. Hy vọng các bạn sẽ lấy đó mà làm những cái giống như những cái câu chuyện để mà vui cho mình thôi, chứ cũng không có cái gì là cao xa lắm, nhưng mà cũng là một thứ mà Michelle muốn chia sẻ với mọi người. Hy vọng là sẽ gặp các bạn vào video kế tiếp. Và các bạn nếu yêu mến kênh của Michelle Happy Life with M&C thì xin hãy tiếp tục ủng hộ Michelle để Michelle có động lực làm tiếp những cái video kế tiếp hay hơn, nhiều đề tài hơn, để các bạn cùng mình học hỏi, chia sẻ và khiến cho cuộc sống được đầy màu sắc, thú vị hơn, mỗi ngày mỗi tiến bộ hơn. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Mình yêu cả nhà rất là nhiều. Cảm ơn các bạn đã luôn ủng hộ mình. I love you all.